là chứ nhỉ? Rồi, ok chị. Máy này thì nó dễ đếm á, còn một số máy thì nó hơi khó đếm. Nhưng mà do cái này bên em nhập đời mới nên mấy anh chị dễ sử dụng hơn. Ừ. Nhưng đa số mấy chị ngân hàng chỉ đếm là được rồi đấy. Nữa không? Một cái nữa. 31. Được rồi.